Xin chào mọi người, hiện tại thì mình đang có mặt ở cuộc thi lễ hội lồng đèn quốc tế 2025 được tổ chức ở Vinhome Ocean Park 2 ở Hưng Yên. Đây là lễ hội mùa xuân lớn nhất tại Việt Nam, kéo dài suốt 58 ngày, từ ngày 18 tháng 1 đến ngày 16 tháng 3, với 580 hoạt động trải nghiệm độc đáo và đặc sắc. Lần đầu tiên, người dân Hà Nội và các khu vực lân cận có cơ hội tham gia một lễ hội xuân quy mô lớn với đầy đủ các hoạt động từ mua sắm, ẩm thực, giải trí đến văn hóa và nghệ thuật. Điểm nhấn trong đêm khai mạc chính là công bố kết quả cuộc thi thiết kế đèn lồng quốc tế Ocean 2025 lần đầu tiên tổ chức trên thế giới. Giải nhất thuộc về tác phẩm Hồn thiêng đất Việt của nhóm Hội An Craft Việt Nam. Tác phẩm này có kích thước dài 70m, rộng 20m, với điểm nhấn là hình ảnh hoa sen biểu tượng của sự thanh khiết, cao đẹp nhưng rất gần gũi và bình dị, thể hiện nét đẹp văn hóa của người Việt Nam. Bà Chen Jia, Giám đốc văn hóa, Du Doan In, thành viên tập đoàn Fosun, Trung Quốc, thành viên ban giám khảo, đánh giá các nghệ nhân Hội An đã thổi hồn văn hóa, lịch sử lâu đời của Việt Nam vào tác phẩm đèn lồng, dùng nghệ thuật ánh sáng để truyền tải tình yêu và niềm tự hào về lịch sử của dân tộc cũng như tôn vinh văn hóa truyền thống Việt Nam. Đặc biệt, tác phẩm còn cho thấy tính sáng tạo rất cao của các nghệ nhân Việt Nam khi sử dụng loại vật liệu thân thiện môi trường là vỏ dừa nước để tạo nên một tuyệt tác nghệ thuật. Với vật liệu đặc biệt này, vào ban ngày, ngay cả khi chưa lên đèn, đây vẫn là một tác phẩm mỹ thuật hoàn chỉnh. Buổi tối khi được thắp sáng, đây lại trở thành một tác phẩm điêu khắc với ngôn ngữ chạm trổ tinh tế, mang đến cho người xem hai sắc thái trải nghiệm hoàn toàn khác nhau. Chúng tôi đã tiếp xúc với rất nhiều phương thức sáng tạo trong nghệ thuật đèn lồng trên thế giới, nhưng sáng tạo theo cách của nghệ nhân Việt Nam thì lần đầu chúng tôi được chứng kiến. Đây cũng là điều làm lay động trái tim của các thành viên ban giám khảo, bà Chen Jia nhấn mạnh. Đại diện nhóm tác giả, anh Võ Hoàng, chia sẻ rằng có rất nhiều chất liệu để làm đèn lồng như vải, mica, giấy bóng, giấy Hàn Quốc, Nhật Bản. Tuy nhiên, đội Hội An Craft đã sử dụng chất liệu giấy đặc biệt được làm từ cây dừa nước ở Cẩm Thanh, Hội An, một nguyên liệu địa phương, được sản xuất thủ công tại Hội An. Loại giấy mới này do chính Hội An Craft nghĩ ra. Mất 5 năm nghiên cứu để tạo ra loại giấy này. Thay vì làm đèn từ vải, đội muốn tạo sản phẩm độc bản mới từ vật liệu riêng. Đèn lồng của Hội An Craft là thủ công 100%, thủ công từ vật liệu cho đến quá trình chế tác đèn, anh Võ Hoàng chia sẻ. Tiếp đến là tác phẩm Châu Đông Hồ của nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát, Đường Lâm, Sơn Tây tại lễ hội. Đó là hình ảnh đình làng, một biểu tượng văn hóa quần cư kết hợp với hình tượng con trâu, một giá trị quan trọng của nền nông nghiệp. Các hình ảnh thể hiện trên ngôi đình là những hình tượng sinh hoạt, đời sống, dựng nước và giữ nước, được thể hiện bằng các bức tranh đồng hồ. Giành giải khuyến khích tại cuộc thi, tác phẩm Lạc Long Quân trở về dài 20m, cao 8m thuộc về đội thi sắc màu Thành Tuyên. Đội thi đến từ Tuyên Quang, nơi nổi tiếng với lễ hội Thành Tuyên với hàng trăm mô hình đèn lồng khổng lồ diễu hành trên đường phố. Đây là đội thi có nghệ nhân nhỏ tuổi nhất cuộc thi, Phạm Hải Anh, sinh năm 2007. Chị Đặng Thị Thu Hường, mẹ của Hải Anh, cho biết mình xuất thân từ gia đình có truyền thống 20 năm làm đèn lồng. Nhà chị Hường đã chuyển từ làm đèn ông sao nhỏ cho trẻ em sang chế tác các mô hình lớn. Chị Hường chia sẻ, chúng tôi muốn đại diện cho tỉnh nhà, mang nét đặc trưng của Tuyên Quang đến với du khách trong và ngoài nước. Qua cuộc thi này, tôi mong muốn bạn bè Nam Châu sẽ đến với lễ hội Thành Tuyên vào một dịp gần đây nhất. Chị Hường chia sẻ, tác phẩm Lạc Long Quân trở về được trang bị mô tô giảm tốc 10W, giúp các mô hình linh vật như rồng phun khói chuyển động mượt mà. Ngoài ra, mô hình còn có thể phun khói ở vị trí đầu rồng và phía sau đèn lồng Lạc Long Quân. Chi phí chế tác lên đến 400 triệu đồng, chưa kể 30 triệu đồng thuê 2 xe container vận chuyển. Tọa lạc trên đường san hô, tác phẩm cây phù tang hiện lên nổi bật, rực rỡ với sắc tím. Với những du khách muốn tìm kiếm một địa điểm cầu may trong dịp năm mới thì phù tang thụ là nơi không thể bỏ qua. Theo truyền thuyết Á Đông, phù tang là cây mọc ở phương Đông, nơi mặt trời mọc và có liên quan đến sự khởi đầu, sự sống, trường tồn và năng lượng. Cây này được coi là nơi đậu của mặt trời trước khi bắt đầu hành trình qua bầu trời. Trong các tác phẩm văn học và nghệ thuật, phù tang thường xuất hiện như biểu tượng của sự hồi sinh. Tác phẩm đèn lồng Long Phượng sum vầy, đội thi sắc màu cuộc sống Tuyên Quang đạt giải 3 tại cuộc thi với hình tượng của rồng, phượng. Hình ảnh rồng mềm mại, với ánh mắt sáng rực và đầy sức sống, mang đến thông điệp may mắn và hy vọng về một tương lai tươi sáng. Đối diện với rồng là phượng, biểu tượng trong tứ linh của người Việt, nổi bật với đôi cánh uyển chuyển và dáng vẻ thanh thoát, thể hiện sự cao quý và thanh tao. Không chỉ thể hiện sự quyền lực và sự tôn quý, mà còn tượng trưng cho hòa bình và thịnh vượng. Rồng và phượng hướng về mặt trời bay lên từ bệ đỡ là hình ảnh ẩn dụ rực rỡ, hình ảnh khát vọng của Việt Nam trong kỷ nguyên vươn mình,
đồng giải khuyến khích là tác phẩm Đôi cánh của tương lai từ Trung Quốc. Tác giả là nghệ nhân Su Xiu Gong từng góp mặt ở nhiều lễ hội đèn lồng khác trên thế giới. Đôi cánh của tương lai thể hiện khát vọng chinh phục những hành tinh ánh sáng trong vũ trụ bao la. Tài hoa của một trong những nghệ nhân đắt giá nhất Trung Hoa mang đến những đường nét tinh xảo và hiệu ứng ánh sáng kỳ ảo. Tiếp đến là tác phẩm Hồng Hà Thiên Tình Sử Bất Tử. Tình yêu tự nhiên, thuần khiết và mạnh mẽ vượt qua mọi ranh giới để trở thành bất tử của Trừ Đồng Tử và Tiên Dung. Tác phẩm này là tâm huyết của đội chủ nhà Văn Giang, với niềm tự hào Hưng Yên chính là nơi lưu dấu đầm Dạ Trạch của huyền thoại ngàn xưa. Trong khi đó, với tác phẩm Thánh Gióng, một vị thánh khác trong tứ bất tử cũng được khắc họa bởi bàn tay tài ba của đội lung linh lễ hội Thành Tuyên. Tác phẩm này không chỉ tái hiện câu chuyện năm lòng từ thời ấu thơ của người Việt, mà còn ca ngợi lòng yêu nước và tinh thần đoàn kết dân tộc. Và đây là tác phẩm của nước bạn Thái Lan, được tôn kính qua bao thế hệ, vòi gắn liền với lịch sử, tôn giáo và đời sống tâm linh của người dân Thái Lan. Tác phẩm này được trang trí tỉ mỉ bằng hoa văn đặc trang trên trang sức truyền thống, mang thông điệp về sự thịnh vượng, may mắn, trí tuệ và sức mạnh. Phượng Hoàng, biểu tượng của sự bất tử, khả năng tái sinh và vẻ đẹp cao quý đã trở thành cảm hứng sáng tạo nghệ thuật trong những tác phẩm nghệ thuật kinh điển của nhân loại. Đèn lồng Phượng Hoàng mang đến một trải nghiệm mới mẻ khi sáng tạo nên vẻ đẹp mê hoặc bằng ngôn ngữ của màu sắc và muôn vàn sắc độ ánh sáng. Tiếp đến là tác phẩm Thần Kim Quy, biểu tượng của khát vọng quốc gia bền vững, thiên hạ thái bình. Trong truyền thuyết của Việt Nam thì Thần Kim Quy gắn liền với nhiều câu chuyện như An Dương Vương xây thành cổ loa hay trong sự tích Hồ Gươm. Giải nhì cuộc thi thuộc về tác phẩm Thần May Mắn của tác giả Seo Deok Hoan đến từ Hàn Quốc. Điểm đặc biệt của tác phẩm này là sử dụng vật liệu tái chế để tạo đèn lồng, thay vì những nguyên vật liệu thủ công quen thuộc. Cùng với Trung Quốc và Nhật Bản, Hàn Quốc cũng là quốc gia có truyền thống làm đèn lồng thủ công, đã nâng tầm những lễ hội đèn lồng trở thành sự kiện du lịch của địa phương. Ông Jonathan Wallace Baker, trưởng đại diện UNESCO tại Việt Nam cho rằng đèn lồng cũng là một sản phẩm văn hóa phi vật thể của nhiều nước, không phải chỉ có Việt Nam, nên những cuộc thi như thế này cũng là cơ hội để các nước có thể giao lưu với nhau, người dân các nước giao tiếp, làm quen và tận hưởng không khí của lễ hội. Sự tham gia đông đảo của các đội thi Việt Nam và giành được nhiều giải thưởng uy tín đã cho thấy sự tôn vinh với kỹ thuật và ý tưởng thiết kế đèn lồng của các đội thi Việt Nam trong cuộc thi đèn lồng quốc tế lần đầu tiên được tổ chức. Dịp này, tổ chức kỷ lục Việt Nam cũng trao 3 kỷ lục lễ hội đèn lồng quốc tế quy mô nhất Việt Nam. Con đường đèn lồng lấy cảm hứng từ các biểu tượng văn hóa Việt Nam và quốc tế dài nhất Việt Nam cho lễ hội đèn lồng quốc tế Ocean. Trao kỷ lục cụm đèn lồng có kích thước lớn nhất Việt Nam cho tác phẩm Hồn Thiêng Đất Việt. Bằng ngôn ngữ của ánh sáng triển lãm những sinh vật huyền bí phương Đông, lĩnh Nam Trích Quái, Sơn Hải Kinh đưa du khách khám phá vũ trụ thần thoại phương Đông ngay tại thành phố Đại Dương phía đông Hà Nội, Ocean City. Ngay khi bước chân vào VinWonders Way Park, du khách sẽ bắt gặp ngay Bạch Long, chú rồng trắng khổng lồ, uy nghi bay lượn giữa dải ngân hà. Các tác phẩm này được sắp đặt trên mặt nước xanh của VinWonders Way Park tạo nên một thế giới huyền bí, lung linh mỗi khi màn đêm buông xuống. Cùng với đó, những linh thú trong truyện cổ Việt Nam cũng làm du khách không khỏi bất ngờ bởi hiện thân rực rỡ qua bàn tay của các nghệ nhân đèn lồng. Sở hữu dáng vẻ kiêu sa, công chúa Thủy Cung xuất hiện trên cầu sóng với đôi mắt nhấp nhánh. Tác phẩm này dài 7,5m, rộng 3m và cao 4m. Trong truyền thuyết, cá rồng là hóa thân của công chúa Đại Dương, con gái thủy thần, mang trong mình vẻ đẹp huyền bí và sức mạnh của biển cả. Phây Phây, một sinh vật thần thoại với thân hình bông xù và chiếc đuôi trắng muốt, sống ẩn mình trong những khu rừng sâu núi thẳm. Sự hiện diện của Phây Phây không chỉ là niềm vui cho con người mà còn lan tỏa sự tươi mới, hy vọng và tình yêu thương, khiến cuộc sống thêm phần tươi vui. Phép màu đại ngàn, tác phẩm này gồm 2 cụm đèn lồng Wei Su và Phây Phây. Wei Su là hiện thân của sự kiêu hãnh thanh cao và tĩnh lặng nội tâm. Với sở thích thiền định và trí tuệ vượt bậc, nó mang một trái tim nhân hậu, luôn sẵn sàng giúp đỡ người khác vượt qua thử thách. Sự xuất hiện của Wei Su là điềm báo may mắn, có thể hóa giải xui rủi, mang đến cơ hội mới và bình yên cho những ai có duyên gặp gỡ. Từ rừng già đến biển cả, các thần thú trong những huyền tích của Việt Nam và Trung Quốc lần lượt bước ra thế giới thực qua các tác phẩm đèn lồng rực rỡ do Vinhomes và tập đoàn Fosun hợp tác thực hiện.